Hôm nay, chúng tôi muốn dẫn các bạn quay trở lại một thời kỳ đầy biến động, nhưng cũng vô cùng thiêng liêng. Khi Ngài Thích Minh Tuệ, một vị sư khổ hạnh, đã khiến cả xã hội phải chú ý đến cuộc đời và những giá trị mà Ngài mang lại. Hiện tượng Ngài Thích Minh Tuệ, mặc dù đã dịu xuống trong một thời gian, nhưng dấu ấn mà Ngài để lại vẫn mãi in sâu trong lòng những ai từng biết đến. Đây chính là cơ hội quý giá để chúng ta nhìn lại hành trình tu tập và khất thực của Ngài, một hành trình không chỉ khắc nghiệt về mặt thể chất, mà còn đầy thử thách về mặt tinh thần. Hãy cùng chúng tôi khám phá những gì Ngài đã cống hiến cho xã hội và cho chính chúng ta qua từng bước chân đơn sơ nhưng vô cùng mạnh mẽ. Ngài Thích Minh Tuệ không phải là một vị sư bình thường. Ngài đã thực hành 13 hạnh đầu đà, một trong những pháp tu khổ hạnh khắc nghiệt nhất trong Phật giáo, trong suốt 6 năm trời. Mặc dù nhiều người biết đến Ngài từ những ngày đầu tiên bước vào hành trình này, nhưng phải đến năm 2024, hình ảnh của Ngài mới thực sự lan tỏa rộng rãi nhờ vào sự phát triển mạnh mẽ của truyền thông và mạng xã hội. Pháp tu khổ hạnh của Ngài không chỉ là một sự thử thách về thể chất, mà còn là một cách để thử thách sự kiên nhẫn, lòng kiên trì và sự buông bỏ của chính mình. Ngài đã tạo nên một sức ảnh hưởng sâu rộng không chỉ tại Việt Nam mà còn trên toàn thế giới. Từ những vùng quê xa xôi đến các đô thị sầm uất, đâu đâu người ta cũng bàn tán về Ngài. Có người ca ngợi Ngài như một biểu tượng của sự giác ngộ, nhưng cũng có người chỉ trích Ngài, thậm chí lợi dụng hình ảnh của Ngài để tự đánh bóng tên tuổi. Trong khi một số người cuồng tín đi theo để mong hưởng phúc báu, mong rằng qua việc theo dõi và học hỏi từ Ngài, họ có thể đạt được sự an lạc và bình yên trong cuộc sống, thì cũng có những người âm thầm ngưỡng mộ Ngài từ xa. Những người này, dù không thể trực tiếp theo bước Ngài, nhưng trong lòng họ luôn kính trọng và cảm phục trước sự dũng cảm và quyết tâm của Ngài. Nhưng trong tất cả những tình cảm ấy, vẫn tồn tại sự đối lập rõ rệt. Ngược lại với những người tôn kính Ngài, có không ít người chỉ trích và chế giễu. Họ cho rằng hành động của Ngài là cực đoan, đi ngược lại với những gì mà xã hội hiện đại cần. Một số người thậm chí còn lợi dụng hình ảnh của Ngài để phục vụ cho những mục đích cá nhân, biến Ngài thành một công cụ để tạo dựng tên tuổi hoặc lợi ích riêng cho mình. Những người chỉ trích Ngài thường cho rằng việc thực hành khổ hạnh là không cần thiết trong thời đại hiện nay, khi cuộc sống vật chất đã trở nên đầy đủ và phong phú hơn. Họ cho rằng thay vì khổ hạnh, mỗi người nên tập trung vào việc cống hiến cho xã hội qua những hành động thực tế như giúp đỡ người nghèo, giáo dục trẻ em hoặc tham gia các hoạt động từ thiện. Nhưng điều mà họ không nhận ra là chính sự khổ hạnh của Ngài Thích Minh Tuệ đã mang lại một bài học vô cùng sâu sắc về sự buông bỏ và từ bỏ mọi ràng buộc để đạt đến sự giác ngộ, giải thoát. Hạnh đầu đà là một phần quan trọng trong hành trình tu tập của Ngài Thích Minh Tuệ. Đây không chỉ là một phương pháp tu hành đơn thuần, mà còn là một cách để kiểm soát và rèn luyện bản thân, loại bỏ những điều vô thường, những dục vọng và sự tham luyến vào vật chất. Dưới đây là 13 hạnh đầu đà mà Ngài Minh Tuệ đã thực hành trong suốt 6 năm. Hạnh phấn tảo y. Phấn tảo y là loại y phục được làm từ những miếng vải vụn rách, không dùng đến được lấy từ nghĩa địa, bệnh viện, ở ngoài đường hay ở rừng. Sau đó được giặt sạch và vá lại thành y để mặc. Cái đồ họ ấy, nhưng mà khi mình lấy vải ấy, mình giặt cái này nó sạch, nó đẹp ngay. Hạnh ba y. Vị tu sĩ tu hạnh đầu đà chỉ có 3 y, bao gồm thượng y, trung y và hạ y. Chư tăng dùng y đó đến khi rách, thậm chí là không còn chỗ vá mới được may mới. 3 y đây, cái y ở trên người là một cái, y này một cái, y quần này một cái, y hạ một cái là 3 y. Hạnh khất thực. Chư tăng tu hành hạnh đầu đà mang bình bát đi khất thực để nuôi sống bản thân mình. Chư tăng không đợi tín chủ mời đến nhà để cúng mà phải mang bình bát khất thực. Hạnh khất thực từng nhà. Đi khất thực theo từng nhà, không chọn gia chủ giàu sang mà bỏ những gia đình nghèo khổ, không tới nơi có nhiều đồ ăn ngon mà phải khất thực tuần tự. Hạnh nhất tọa thực. Khi ăn, nếu đã đứng dậy thì vị tu sĩ đó không ăn nữa, có người đến cúng thêm cũng sẽ không ăn. Hạnh ăn bằng bình bát, chỉ ăn những gì đã xin được trong bát, không nhận thêm bát thứ hai, gọi là người ăn bằng bát.
hạnh không để dành đồ ăn. Vị hành giả khi thọ thực không để dành đồ ăn còn dư hoặc đồ tín chủ cúng dường cho ngày hôm sau. Hạnh ở trong rừng, Ngài thường xuyên chọn ở trong rừng, không ở những nơi tiện nghi hay có sự thoải mái. Hạnh ở dưới gốc cây, Ngài thực hành hạnh đầu đà bằng cách chọn ngủ dưới gốc cây, nơi không có mái che. Hạnh ở ngoài trời, Ngài không chọn nơi ở cố định mà thường xuyên ở ngoài trời, đối mặt với mọi điều kiện thời tiết. Hạnh ở nghĩa địa, đôi khi Ngài lựa chọn nghĩa địa làm nơi nghỉ ngơi, chấp nhận sự lạnh lẽo và tĩnh mịch của nơi này. Hạnh nghỉ ở đâu cũng được. Tu sĩ tu hành hạnh đầu đà không chọn chỗ nghỉ, mà tùy thuận nghỉ ở đống rơm, gốc cây hoặc những nơi không thoải mái. Hạnh ngồi ngủ, Ngài không nằm khi ngủ, mà chỉ ngủ trong tư thế ngồi, thể hiện sự khổ hạnh và sự nghiêm túc trong tu hành. Trong suốt 6 năm, Ngài đã thực hiện những hạnh đầu đà này mà không một lần nào vi phạm. Đối với Ngài, mỗi ngày là một thử thách mới, nhưng cũng là một cơ hội để kiểm nghiệm và phát triển bản thân. Hành trình này đã giúp Ngài đạt đến một trạng thái tâm linh cao siêu, nơi mà những phiền não và ràng buộc của đời sống trần tục không còn làm xáo trộn tâm trí Ngài nữa. Hành trình khổ hạnh của Ngài đã không chỉ dừng lại ở mức độ cá nhân, mà còn lan tỏa ra cộng đồng, trở thành một nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho nhiều người. Dấu chân 2600 đã tổng kết những điều mà Sư Minh Tuệ đã làm được cho chúng ta, cho cộng đồng Việt Nam cũng như tín đồ Phật giáo. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá từng điều này để thấy rõ hơn những giá trị mà Ngài đã mang lại. Không thể không nhắc đến sự lan tỏa của Ngài trên các phương tiện truyền thông. Trước khi chúng ta đi sâu vào những nội dung thú vị trong video, hãy dành một chút thời gian để suy ngẫm về sức mạnh của truyền thông và mạng xã hội trong việc đưa hình ảnh của Ngài Minh Tuệ đến với hàng triệu người trên khắp thế giới. Chỉ trong vòng một tuần, tên của Ngài đã được tìm kiếm 90 triệu lần trên Google. Đây là một con số kỷ lục, khiến Ngài trở thành nhân vật được chú ý nhất Việt Nam trên các nền tảng như TikTok, YouTube, Facebook, Viber và Instagram. Hình ảnh của Ngài không chỉ xuất hiện trên các bài báo, video, mà còn trở thành nguồn cảm hứng cho rất nhiều nghệ sĩ trong các lĩnh vực khác nhau. Nghệ sĩ hội họa đã vẽ lại những khoảnh khắc khổ hạnh của Ngài, thể hiện qua những bức tranh đầy cảm xúc, mô tả lại cảnh Ngài ngồi thiền trong những điều kiện khắc nghiệt nhất. Các nhà làm phim đã bắt tay vào sản xuất những bộ phim tài liệu và phim điện ảnh kể về cuộc đời Ngài, mang lại cho khán giả một cái nhìn sâu sắc hơn về những gì Ngài đã trải qua và những giá trị mà Ngài theo đuổi. Âm nhạc cũng không nằm ngoài sự ảnh hưởng của Ngài. Những bản nhạc được sáng tác dựa trên cảm hứng từ hành trình khổ hạnh của Ngài không chỉ là những giai điệu đẹp, mà còn là những thông điệp tinh thần nhắc nhở mọi người về giá trị của sự buông bỏ và lòng từ bi. Trong lĩnh vực thời trang, các nhà thiết kế đã lấy cảm hứng từ trang phục đơn giản nhưng vô cùng mạnh mẽ của Ngài, tạo ra những bộ sưu tập mang tính biểu tượng cho sự khiêm nhường và tối giản. Những bài thơ được sáng tác để tôn vinh Ngài, ca ngợi sự dũng cảm và lòng kiên trì của Ngài. Các tác phẩm điêu khắc thể hiện hình ảnh của Ngài trong tư thế ngồi thiền, đôi mắt khép hờ nhưng chứa đựng cả một vũ trụ bên trong, đã trở thành biểu tượng cho sự giác ngộ và an nhiên. Ngài Minh Tuệ không chỉ là người ngủ ngoài trời, nghĩa địa, nhà hoang và hang đá với vô số vết mũi cắn, mà còn là người duy nhất ở Việt Nam theo đuổi hành trình khất thực như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni suốt 6 năm, chỉ xin một bữa cơm chay buổi sáng và không nhận tiền tài. Đối với Ngài, khất thực không chỉ là việc xin ăn, mà còn là một cách để kết nối với đời sống, với con người xung quanh. Ngài đã đi khắp các vùng miền, từ nông thôn đến thành thị, và dù ở đâu, Ngài cũng luôn giữ vững tinh thần của một người tu hành chân chính. Khất thực là một phần quan trọng trong cuộc đời của Ngài Minh Tuệ.
Đó là một hành động mang tính biểu tượng cao, thể hiện sự khiêm tốn và lòng từ bi vô hạn. Khất thực không phải là việc xin xỏ hay phụ thuộc vào người khác, mà là một cách để thực hành sự buông bỏ, từ bỏ mọi sự ràng buộc với vật chất. Đối với Ngài Minh Tuệ, mỗi lần nhận được một bát cơm chay từ người dân, đó không chỉ là một bữa ăn mà còn là một cơ hội để cảm nhận và tri ân lòng tốt của con người, một cách để thực hành lòng từ bi và cảm thấy sự gắn kết với cộng đồng. Suốt 6 năm, Ngài chỉ ngủ ngồi, không nằm, thậm chí cả ngày Tết cũng không về nhà. Trong suốt thời gian này, Ngài đã phải đối mặt với nhiều khó khăn và thử thách. Mỗi đêm, khi cả thế gian đều chìm trong giấc ngủ ấm áp, Ngài vẫn ngồi thiền trong những điều kiện khắc nghiệt nhất. Có những đêm trời mưa tầm tã, Ngài chỉ có một chiếc y phấn tảo mỏng manh để che chắn. Nhưng Ngài vẫn kiên nhẫn ngồi thiền, không một lời than thở. Những vết muỗi cắn chằng chịt trên cơ thể Ngài không phải là những dấu tích của sự đau khổ, mà là minh chứng cho lòng kiên trì, tính kham nhẫn và quyết tâm vượt qua mọi khó khăn của Ngài. Với sự khiêm tốn và không sân si với đời, Ngài Minh Tuệ đã trở thành biểu tượng cho sự buông bỏ và tự tại. Ngài đã chọn con đường khó khăn nhất, không phải vì muốn nổi bật hay để được ngưỡng mộ, mà vì Ngài muốn tìm kiếm sự thật bên trong mình, tìm kiếm sự giải thoát và giác ngộ. Ngài Minh Tuệ là một tấm gương sáng, dũng cảm đi ngược lại dòng đời để tìm về với chân như, buông bỏ tất cả những gì vô thường để tìm kiếm sự thật bên trong mình. Ngài đã chứng minh rằng sự giác ngộ không phải là điều gì xa vời, mà là kết quả của sự tu tập kiên trì, của lòng từ bi và sự buông bỏ. Qua hành trình 6 năm, Ngài đã truyền cảm hứng cho rất nhiều người Việt Nam và cộng đồng quốc tế, khiến họ ngưỡng mộ và xem Ngài như một vị Phật sống. Những người đã gặp Ngài đều cảm nhận được sự an nhiên và bình yên tỏa ra từ Ngài. Họ đã học được từ Ngài cách sống đơn giản, không bị ràng buộc bởi vật chất và danh lợi, tìm kiếm hạnh phúc từ những điều bình dị nhất. Tuy nhiên, do sự tò mò và cuồng tín từ phía cộng đồng và sự lan truyền quá mức trên mạng xã hội, Ngài buộc phải tạm ngừng hành trình khất thực để giữ gìn an ninh trật tự. Những người hâm mộ Ngài, dù không muốn, nhưng cũng phải chấp nhận rằng việc Ngài dừng chân là điều cần thiết để bảo vệ Ngài và những giá trị mà Ngài đang truyền tải. Trong thời gian Ngài dừng chân, chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại những điều mà Sư Minh Tuệ đã dạy chúng ta. Đầu tiên, Ngài giúp chúng ta nhận ra giá trị của sự khiêm cung và bình đẳng giai cấp. Hành trình khất thực của Ngài là minh chứng rõ ràng nhất cho việc buông bỏ cái tôi, chấp nhận mọi chỉ trích, phán xét và chế giễu mà không hề động lòng. Ngài cũng đã khơi dậy sự thiện lương trong lòng mỗi người, lan tỏa giá trị tinh thần và đem lại niềm tin vào con đường tu tập chân chính. Ngài giúp chúng ta nhìn nhận lại bản thân, khơi dậy nghị lực và niềm tin trên con đường mà mình đã chọn. Qua những hành động và lời nói của Ngài, chúng ta học được rằng sự giác ngộ không đến từ những điều to tát hay xa vời, mà bắt đầu từ những hành động nhỏ nhặt, từ sự kiên trì và lòng từ bi. Ngài Minh Tuệ đã dạy chúng ta cách buông bỏ, không chỉ là buông bỏ những thứ vật chất, mà còn là buông bỏ những ám ảnh, lo âu và sự sợ hãi. Ngài đã dạy chúng ta cách đối diện với chính mình, nhìn nhận lại bản thân và từ đó tìm ra con đường đi đến hạnh phúc thực sự. Ngài cũng nhắc nhở chúng ta rằng, trong cuộc sống đầy bon chen và toan tính này, sự đơn giản và khiêm nhường luôn là những giá trị quý báu nhất. Chúng ta không cần phải chạy theo những thứ xa hoa, hào nhoáng, mà chỉ cần sống thật với bản thân, sống với lòng từ bi và sự yêu thương. Chúng ta sẽ tìm thấy sự an nhiên và hạnh phúc. Mong nhận được sự đóng góp ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Những suy nghĩ, cảm nhận của các bạn sẽ là nguồn động viên quý báu để chúng tôi tiếp tục hành trình này. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng chúng tôi.